Có bao giờ bạn đứng giữa một thành phố rất đông, điện thoại thì đầy tên người quen, tin nhắn công việc vẫn nhảy liên tục, mạng xã hội vẫn có người thả tim, nhưng đến lúc thật sự muốn gọi cho ai đó, bạn lại không biết phải bấm vào cái tên nào không? Không phải vì bạn không có bạn bè, cũng không phải vì bạn bị cả thế giới bỏ rơi, chỉ là có những tối mình mệt đến mức không còn muốn giải thích mình mệt vì điều gì, buồn đến mức sợ rằng nếu nói ra, người ta sẽ đáp lại bằng một câu rất quen: cố lên. Và thế là mình im lặng, mở danh bạ ra, kéo lên, kéo xuống, rồi tắt màn hình. Mình đã có rất nhiều tối như vậy. Mình 32 tuổi, làm trưởng nhóm marketing cho một công ty thương mại điện tử ở quận 1. Nếu nhìn từ bên ngoài, cuộc sống của mình có vẻ khá ổn, lương đủ sống, thuê một căn hộ nhỏ ở Bình Thạnh, có xe máy, có laptop, có vài nhóm bạn đại học lâu lâu rủ nhau đi ăn, có đồng nghiệp hay gửi meme trong giờ làm, có gia đình ở quê gọi lên hỏi tháng này có về không. Trên mạng xã hội, Minh cũng là kiểu người nhìn khá vui. Cuối tuần đăng một tấm cà phê ở Thảo Điền, thỉnh thoảng chia sẻ một bài nhạc cũ. Sinh nhật có hơn 100 lời chúc, dù đa phần chỉ là những câu rất ngắn: sinh nhật vui vẻ nha, tuổi mới thành công nha, mãi đỉnh nha. Nhưng có một điều Minh không hay kể với ai, đó là mỗi tối trở về căn hộ của mình, sau khi khóa cửa, cởi giày, đặt ba lô xuống ghế, căn phòng bỗng yên đến mức nghe rõ tiếng tủ lạnh chạy. Thành phố ngoài kia vẫn ồn, tiếng xe dưới đường vẫn đều đều, cửa sổ vẫn hắt ánh đèn từ những căn hộ đối diện. Nhưng bên trong Minh có một khoảng trống rất khó gọi tên. Ban đầu Minh nghĩ đó chỉ là mệt, người đi làm, ai mà không mệt. Một ngày họp 4 cuộc, sửa 3 bản kế hoạch, trả lời vài chục tin nhắn, xử lý khách hàng đổi brief vào phút chót. Mệt là đúng rồi, Minh tự nhủ như vậy. Rồi cậu đặt đồ ăn, bật một tập phim, vừa ăn vừa lướt điện thoại. Có khi phim chạy hết 40 phút mà Minh không nhớ nhân vật vừa nói gì. Ngón tay thì vẫn kéo màn hình, từ Facebook sang TikTok, từ TikTok sang Instagram, từ tin tức sang giỏ hàng. Càng kéo, càng thấy nhiều người đang sống rất ổn. Người đi du lịch Đà Lạt, người khoe đám cưới, người bế con đầu lòng, người nhận bằng thạc sĩ, người mở quán riêng. Minh không hẳn là ghen tị, nhưng mỗi lần nhìn những thứ ấy, cậu lại thấy đời mình giống như một căn phòng nhiều đồ, nhưng thiếu ánh sáng. Có đủ việc để bận, đủ mối quan hệ để xã giao, đủ lý do để không than vãn, nhưng thiếu một nơi để được nói thật. Ở công ty, Minh là người được kỳ vọng luôn bình tĩnh. Sếp giao việc khó, Minh nhận. Khách hàng khó chịu, Minh đứng ra giải thích. Nhân viên trong team trễ deadline, Minh ở lại sửa. Người ta quen nhìn Minh như một người có khả năng xoay sở. Và Minh cũng quen với hình ảnh đó, đến mức không dám để mình yếu đi. Một lần, cô nhân viên mới trong team hỏi Minh: anh có bao giờ bị áp lực không? Minh đang nhìn màn hình, nghe xong thì cười: không hết chứ, nhưng làm riết quen. Câu đó Minh nói rất nhẹ. Nhưng sau khi cô bé đi ra, Minh ngồi lại một mình trong phòng họp nhỏ. Tự nhiên cậu thấy cổ họng mình nghẹn lại. Làm riết quen, có thật là quen không? Hay chỉ là mình đã học cách cất nó đi cho gọn, để không làm phiền ai? Minh có một nhóm bạn thân hồi đại học, 4 người. Ngày trước, họ từng ngồi với nhau ở quán trà đá gần ký túc xá, nói đủ thứ chuyện, từ mơ ước, tình yêu, gia đình, cho đến việc sau này nếu giàu thì sẽ mua nhà ở đâu. Nhưng sau 10 năm, mỗi người trôi về một hướng. Hùng cưới vợ, có con nhỏ, tối nào cũng bận tắm cho con rồi ru ngủ. Tú chuyển sang Singapore, mỗi lần nhắn tin lệch múi giờ và lệch cả nhịp sống. Phương thì mới chia tay, cũng đang tự gom lại mình. Mọi người vẫn thương nhau, nhưng thương nhau trong những khoảng thời gian rất ít. Có tối, mình muốn nhắn vào nhóm: tụi bay ơi, tao mệt quá. Linh nhìn lên, thấy tin nhắn gần nhất là ảnh con của Hùng biết lật. Mọi người đang thả tim, đang chọc nhau vui vẻ. Minh lại xóa dòng chữ vừa gõ. Cậu sợ làm không khí trùng xuống, sợ mình trở thành người hay than, sợ nghe một câu đùa không đúng lúc rồi lại thấy mình cô đơn hơn. Với ba mẹ, Minh càng không nói. Mẹ Minh ở quê hay gọi vào lúc 8 giờ tối,
Sau khi rửa chén xong, mẹ hỏi ăn cơm chưa, công việc sao rồi, có người yêu chưa, nhớ giữ sức khỏe. Minh luôn trả lời gọn: dạ con ổn, công việc bình thường. Con ăn rồi. Có lần mẹ nói, nghe giọng con sao mệt vậy. Mình đứng bên cửa sổ, nhìn xuống dòng xe dưới cầu vượt. Cậu đã định nói rằng, con thấy trống trải quá mẹ. Con đi làm về mà không muốn mở đèn. Con có nhiều người quen mà không biết dựa vào ai. Nhưng rồi Minh chỉ cười. Chắc tại hôm nay học nhiều, mẹ ngủ sớm đi. Cúp máy xong, Minh thấy thương mẹ. Mẹ đã có đủ lo toan ở nhà. Ba bị đau khớp, mùa này vườn kêu không được giá, em gái sắp sinh. Minh không muốn gửi thêm một nỗi buồn mơ hồ về quê. Một nỗi buồn không có lý do rõ ràng, không thể giải quyết bằng tiền, cũng không thể khuyên bằng một câu con nghỉ ngơi đi là xong. Và cứ thế, Minh sống giữa rất nhiều kết nối, mà vẫn thấy mình như đứng ngoài cửa, có mặt trong nhiều cuộc trò chuyện, nhưng không thật sự được chạm vào. Cười trong nhiều tấm ảnh, nhưng khi về nhà lại không nhớ nụ cười đó bắt đầu từ đâu. Rồi có một tối thứ năm, mọi thứ dường như đi đến điểm không chịu nổi nữa. Hôm đó, công ty có buổi trình bày kế hoạch quý với ban giám đốc. Team của Minh chuẩn bị gần 3 tuần. Đêm trước đó, Minh ngủ chưa tới 4 tiếng. Sáng vào công ty, cậu uống 2 ly cà phê sữa đá. Bụng cồn cào, nhưng không có thời gian ăn. Buổi họp kéo dài hơn dự kiến. Một giám đốc đặt câu hỏi rất gắt về ngân sách. Khách hàng nhắn liên tục, đòi chỉnh chiến dịch. Một bạn trong team vì căng quá đã bật khóc trong nhà vệ sinh. Minh phải vừa trấn an bạn, vừa quay lại phòng họp, vừa giữ mặt mình bình tĩnh. Đến 6 giờ rưỡi tối, mọi thứ tạm xong, không ai khen Minh, cũng không ai trách. Mọi người chỉ thu dọn laptop, nói mai tính tiếp. Minh ngồi lại thêm một lúc để gửi biên bản họp. Khi tắt máy, văn phòng đã vắng gần hết. Đèn trần trắng lạnh, máy lạnh thổi khô cả mắt. Ngoài cửa kính, trời Sài Gòn vừa mưa xong, đường ướt và kẹt xe đỏ một hàng dài. Minh xuống hầm lấy xe, đi được nửa đường thì mưa lại đổ. Không phải mưa lớn, chỉ là một cơn mưa dai dẳng, đủ làm áo sơ mi dính vào lưng, đủ làm nước lạnh chảy từ cổ áo xuống người. Kẹt xe ở Điện Biên Phủ, tiếng còi xe, tiếng thắng gấp, tiếng người ta cấu nhau vì một pha quẹt nhỏ. Minh đứng giữa dòng xe, mũ bảo hiểm mờ hơi nước. Tự nhiên, cậu thấy trong ngực mình như có một cục đá. Về tới nhà gần 9 giờ, đồ ăn đặt bị giao nhầm món. Minh nhìn hộp cơm nguội, nhìn đôi tất ướt trên sàn, nhìn tin nhắn sếp gửi: mai em lên lại proposal giúp anh phần này nhé. Chỉ một câu rất bình thường thôi, nhưng chính câu bình thường đó làm Minh gãy. Cậu ngồi xuống sàn, lưng tựa vào tủ giày, vẫn chưa thay áo mưa. Điện thoại trong tay mở danh bạ. Minh kéo đến tên Hùng rồi dừng lại. Chắc giờ này Hùng đang ru con. Kéo đến tên Phương, Phương cũng đang buồn. Mình đừng làm phiền. Kéo đến mẹ, mẹ sẽ lo. Kéo đến một người cũ, không nên. Kéo đến đồng nghiệp, mai còn gặp nhau, nói ra lại ngại. Danh đại dài như vậy mà Minh không biết gọi ai. Cậu tắt điện thoại. Rồi bất chợt nước mắt rơi, không thành tiếng, không nức nở như trong phim, chỉ là nước mắt cứ chảy ra lặng lẽ và có phần xấu hổ. Minh ngồi trên sàn gần 20 phút. Căn hộ không bật đèn, chỉ có ánh sáng xanh từ cục wifi nhấp nháy. Ngoài ban công, nước mưa gõ vào lan can. Trong khoảnh khắc đó, Minh nhận ra mình không chỉ mệt vì công việc, mình mệt vì đã phải tỏ ra ổn quá lâu. Có lẽ nhiều người trưởng thành cũng từng có một tối như vậy. Không có biến cố lớn, không ai bỏ mình đi ngay hôm đó, không có cơn khủng hoảng nào đủ rõ để người khác nhìn vào mà hiểu. Nhưng bên trong, một thứ gì đó đã đầy quá mức. Và chỉ cần một tin nhắn công việc, một hộp cơm giao sai, một cơn mưa lạnh là tất cả tràn ra. Đêm đó, Minh không gọi cho ai. Nhưng lần đầu tiên, cậu cũng không vội lấp khoảng trống bằng phim, bằng mạng xã hội hay bằng một cuộc hẹn vội với người không thực sự thân. Mình ngồi yên, cậu thay đồ, tắm nước ấm,
pha một ly trà túi lọc đã để lâu trong ngăn bếp. Rồi Minh kéo ghế ra ban công, ngồi nhìn những ô cửa sáng ở tòa nhà đối diện. Ban đầu, cảm giác cô đơn vẫn rất khó chịu. Nó giống như khi căn phòng tắt hết âm thanh, mình bắt đầu nghe thấy tiếng lòng mình lộn xộn. Minh muốn cầm điện thoại lên, muốn tìm một video hài, muốn nhắn cho ai đó chỉ để có cảm giác mình đang kết nối. Nhưng rồi cậu thử đặt điện thoại xuống thêm 5 phút. Minh tự hỏi, thật ra mình đang cần gì? Câu trả lời không đến ngay, nó chỉ hiện lên từng chút một. Mình không chỉ cần có người nghe, mình cần được phép nói thật mà không phải đóng vai mạnh mẽ. Mình cần một cuộc trò chuyện không bị vội. Mình cần một nơi mà khi mình nói tôi đang không ổn, người kia không lập tức sửa mình, khuyên mình, so sánh mình hay biến nỗi buồn của mình thành chuyện nhỏ. Và Minh cũng nhận ra một điều khó hơn. Suốt nhiều năm, chính cậu cũng không chịu lắng nghe mình. Mỗi lần cô đơn, Minh lập tức lắp nó lại, bằng công việc, bằng lịch hẹn, bằng mua sắm, bằng những cuộc nói chuyện nửa vời, bằng việc tỏ ra bận rộn. Cậu đối xử với nỗi cô đơn như một vị khách đáng xấu hổ. Vừa gõ cửa, đã bị đẩy ra ngoài. Nhưng tối đó, khi không còn sức đẩy nó đi nữa, mình mới thấy nỗi cô đơn không đến để phá mình. Có thể nó chỉ đang nhắc rằng có một phần trong mình đã bị bỏ quên quá lâu. Trong tinh thần Phật học ứng dụng, có một cách nhìn rất gần với điều này. Khi một cảm xúc khó chịu xuất hiện, mình thường có thói quen chạy khỏi nó. Buồn thì tìm thứ gì vui thật nhanh, trống trải thì tìm người nói chuyện ngay, bất an thì lướt điện thoại cho đến khi mắc mỏi. Nhưng càng chạy, cảm xúc đó đôi khi càng âm thầm lớn lên, giống như một đứa trẻ đứng trong góc phòng, càng bị phớt lờ, càng khóc to hơn. Tập có mặt với nỗi cô đơn không có nghĩa là thích cô đơn, càng không có nghĩa là tự nhốt mình lại hay chịu đựng một mình mãi. Nó chỉ là trong một khoảnh khắc, mình dừng lại và nói thầm, mình đang cô đơn, mình đang cần được thương, mình đang cần được nghe. Cảm giác này khó chịu, nhưng nó không phải kẻ thù. Chánh niệm, nếu nói thật đời thường, có khi chỉ là vậy, là biết mình đang cảm thấy gì trước khi vội làm gì đó để trốn khỏi nó. Là ngồi xuống uống một ngụm nước, thở chậm hơn một chút, nhận ra vai mình đang căng, hàm mình đang nghiến, tim mình đang mỏi. Là không tự mắng mình yếu đuối chỉ vì tối nay mình không ổn. Sáng hôm sau, Minh dậy muộn hơn thường lệ 10 phút, mắt hơi sưng, đầu vẫn nặng, nhưng trong lòng có một khoảng yên nhỏ. Không phải mọi vấn đề biến mất, proposal vẫn phải sửa, tin nhắn sếp vẫn còn đó, thành phố vẫn đông. Nhưng Minh thấy mình không còn hoàn toàn bỏ rơi mình như trước. Trên đường đi làm, Minh ghé mua một ổ bánh mì và một ly sữa đậu nành. Lâu lắm rồi cậu mới ăn sáng không phải trên bàn làm việc. Cậu đứng dưới mái hiên, nhìn dòng người chạy xe qua. Tự nhiên thấy ai cũng có một điều gì đó đang gánh. Người phụ nữ chở con đi học vừa nghe điện thoại vừa nhíu mày. Tên shipper kiểm tra đơn dưới mưa. Cô nhân viên văn phòng tô son vội trong gương xe. Thành phố đông không có nghĩa là ai cũng được nhìn thấy. Có khi tất cả chúng ta chỉ đang cố đi qua ngày của mình một cách tử tế nhất có thể. Tối hôm đó, Minh làm một việc nhỏ. Cậu nhắn riêng cho Phương. Dạo này mày sao rồi? Nếu hôm nào rảnh, tao muốn ngồi uống cà phê với mày. Không cần nói chuyện gì lớn, chỉ ngồi thôi cũng được. Phương trả lời sau khoảng 20 phút. Tao cũng đang muốn có một buổi như vậy. Chỉ một câu thôi, Minh thấy lòng mình mềm xuống. Hóa ra, đôi khi người khác cũng đang đợi một cánh cửa mở ra. Nhưng ai cũng sợ mình làm phiền. Cuối tuần đó, Minh và Phương ngồi ở một quán cà phê nhỏ trong hẻm Nguyễn Văn Đậu. Quán không đẹp kiểu mạng xã hội, bàn gỗ hơi cũ, quạt kêu lạch cạch. Ly cà phê có vệt nước đọng bên ngoài. Hai người ban đầu nói chuyện công việc, chuyện giá thuê nhà, chuyện một người bạn sắp cưới. Rồi đến một lúc, Minh nói, có những tối tao không biết gọi cho ai. Phương im lặng một chút, không chen vào, không khuyên ngay. Rồi Phương nói, tao hiểu. Tao cũng vậy. Thì vậy thôi, không có lời giải lớn, không có bài học rực rỡ. Nhưng mình thấy nhẹ, vì có những nỗi buồn không cần được sửa ngay. Chúng chỉ cần được đặt xuống giữa hai người và được nhìn bằng một ánh mắt tử tế. Từ sau hôm đó, mình không biến thành một người hoàn toàn khác.
Cậu vẫn có lúc lướt điện thoại quá lâu, vẫn có lúc nhận quá nhiều việc, vẫn có tối căn hộ im lặng đến khó chịu. Nhưng Minh bắt đầu tập vài điều nhỏ. Khi về nhà, trước khi mở mạng xã hội, cậu ngồi yên 3 phút, chỉ 3 phút thôi. Cởi giày, đặt tay lên ngực, tự hỏi hôm nay mình thật sự thế nào. Có hôm câu trả lời là mệt, có hôm là bực, có hôm là tủi thân, có hôm chẳng có câu trả lời nào rõ ràng. Nhưng việc hỏi đã là một cách quay về. Minh cũng tập nói thật hơn một chút với những người đủ tin. Không phải gặp ai cũng kể hết lòng mình. Người trưởng thành cần sự chọn lọc. Nhưng với một vài người thân, Minh bớt trả lời bằng câu ổn rồi. Cậu nói, hôm nay tao hơi đuối, cho tao thăng 5 phút được không? Hoặc mẹ ơi, dạo này con áp lực. Mẹ đừng lo quá, con chỉ muốn nghe giọng mẹ thôi. Minh học cách đặt ranh giới nhỏ trong công việc. Có những tin nhắn không khẩn cấp, cậu để sáng mai trả lời. Có những việc team có thể cùng chịu trách nhiệm, cậu không ôm hết. Ban đầu rất khó, vì Minh quen chứng minh giá trị của mình bằng việc luôn có mặt. Nhưng dần dần, cậu hiểu rằng nếu mình cứ cạn kiệt, sự tử tế của mình cũng sẽ méo mó. Mình không thể chăm sóc công việc, gia đình hay bất kỳ mối quan hệ nào bằng một trái tim lúc nào cũng bị bỏ đói. Và quan trọng nhất, Minh bớt xem cô đơn là thất bại. Cô đơn không có nghĩa là mình kém hấp dẫn, kém thành công hay không được yêu thương. Có khi cô đơn chỉ là tín hiệu rằng nhịp sống của mình đã quá nhanh, những kết nối của mình đã quá mỏng, và mình cần trở về với những điều thật hơn. Nếu tối nay bạn cũng đang ở trong một căn phòng nào đó giữa thành phố, nghe tiếng xe ngoài đường và không biết gọi cho ai, mong bạn đừng vội kết luận rằng mình không có ai cả. Có thể bạn đang rất mệt, có thể bạn đã im lặng quá lâu, có thể bạn cần bắt đầu từ việc ngồi xuống với chính mình, thở một hơi thật chậm và gọi đúng tên điều đang có mặt trong lòng. Mình đang cô đơn. Rồi sau đó, nếu có thể, hãy chọn một kết nối thật, một người mà bạn không cần diễn quá nhiều. Nhắn một câu đơn giản thôi, hôm nào rảnh nói chuyện với mình nhé. Đừng đặt kỳ vọng rằng họ phải cứu mình, cũng đừng ép mình phải kể hết ngay. Chỉ cần mở một cánh cửa nhỏ. Còn nếu chưa có ai để gọi, bạn vẫn có thể ở lại với mình một chút, pha một ly nước ấm, tắm rửa, tắt bớt âm thanh, viết xuống vài dòng, đi ngủ sớm hơn. Những việc nhỏ ấy nghe bình thường, nhưng đôi khi chính chúng là cách mình nói với bản thân rằng mình không bỏ mặc bạn đâu. Và nếu cảm giác trống trải, kiệt sức hay tuyệt vọng kéo dài, làm bạn khó ngủ, khó làm việc, hoặc thấy mình không còn an toàn với chính mình, mong bạn đừng chỉ chịu đựng một mình. Hãy thử tìm đến một người đáng tin, một chuyên gia tâm lý, hoặc một nơi hỗ trợ phù hợp. Xin giúp đỡ không phải là yếu đuối, đó cũng là một cách rất tử tế để chăm sóc mình. Ở thành phố đông người, ai cũng có lúc lạc trong chính đời sống của mình. Nhưng biết đâu, khi ta thôi chạy trốn nỗi cô đơn, ta lại bắt đầu nghe được điều nó muốn nhắc, rằng ta cần sống chậm hơn một chút, cần những mối quan hệ thật hơn một chút, cần dịu dàng với mình hơn một chút. Nếu câu chuyện này chạm tới bạn, hãy ở lại với mình nói chuyện nhé thêm một chút. Biết đâu trong một buổi tối nào đó, khi bạn chưa biết gọi cho ai, những câu chuyện ở đây có thể ngồi cùng bạn. Không phán xét, không thúc ép, chỉ lặng lẽ nhắc rằng bạn không phải là người duy nhất đang học cách đi qua nỗi cô đơn của người trưởng thành.